xinh đẹp, không hay cái duyên chẳng biết làm sao cho trông thật ngoan hiền. Như bao cô ngoài kia em đây nhìn cứ ngốc ngốc ngây ngây, lắm lúc đứng ngắm mình trong gương cứ thấy choáng váng. Nhưng mà anh ơi, em rất là vâng lời, không là cả ham cho em hồn nhiên vô tư và yêu đời. Nên anh này mong anh không cười chê nếu có thấy chán.